Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn máy cắt vải cầm tay Octa 100. Model của nó là RC100 luôn nha. Máy sử dụng điện 200V và công suất là 250W. Bây giờ mình sẽ mở máy ra cho các bạn xem. Ở đây nó có cho một lưỡi cắt sơ cua nha. Đây là dòng mới, một phụ kiện của nó. Và dây nguồn. Trước khi giới thiệu một số chức năng của máy thì mình sẽ cắm nguồn cho máy vô trước. Đó. Ở đây là công tắc nguồn của máy. Công tắc nguồn của máy ta cầm, khi sử dụng thì ta cầm, ta đưa hộ vải như thế này. Đó. Ở đây là cầu chì, chổi than của máy. Hai bên chổi than của máy. Hai bên cạnh máy là hai cục chổi than. Khi nào hết ta có thể thay chổi than ở đây. Ở đây bên cạnh là đá mài. Khi sử dụng thì có một cục đá mài ở đây. Ở đây các bạn để ý nó có một cái lỗ nhỏ dùng để châm dầu. Để tay châm dầu ở đây, khi lưỡi cắt nó chạy thì nó sẽ bôi dầu, nó sẽ thấm vào cái mảnh vải vụn và nó làm cho cái lưỡi nó sẽ bóng hơn, nó không bị cùng cái lưỡi. Phía bên sau đây là một cái lỗ để ta châm mỡ bò vào để nó bôi trơn cái trục máy. Đó, còn đây là chỉ canh dùng để cái thanh để ta canh cái khổ vải cao thấp. Đó, nhưng một số khách hàng sử dụng sẽ không cần, nếu không cần thì chỉ cần lấy cái này ra thôi. Còn ở đây ta có thể để hoặc là lấy ra tùy vào mục đích của mỗi khách hàng. Bây giờ mình sẽ test thử cắt một số khổ vải nha. Đây là khổ vải jean, khổ vải dày, rất là dài nha. Ở đây mình sẽ cắt thử 4 lớp để các bạn xem. Đây có nút cho mỗi người. Bây giờ mình sẽ test nhiều lớp hơn. Ở đây mình sẽ test thử khoảng 10 lớp, 8 tới 10 lớp. Đó. Máy đi rất là lót nha. Ở đây là 10 lớp. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn luôn các bạn cách thay chổi than và thay lưỡi cắt nha. Ở đây khi mà thay chổi than thì cũng khá đơn giản, chỉ cần lấy tua vít thôi. Ở đây nó có nút dặn, tay dặn vào và thay chổi than thôi. Chổi than thì thay cũng khá đơn giản. Mình sẽ hướng dẫn các bạn thay lưỡi cắt. Lưỡi cắt thì đối với dòng này thì ta chỉ cần nó có đồ mở khó lưỡi cắt. Đó, ta đẩy cái đồ lưỡi khó mở cắt vào, ta bắt đầu xoay mạnh, xoay theo ngược. Các bạn nhớ là xoay ngược theo chiều kim đồng hồ nha. Ta xoay ngược theo chiều kim đồng hồ. Đó, ta dặn lỏng cái này ra. Nhưng mà trước tiên thay cái lưỡi cắt này ta phải dùng một cái tua vít nhỏ, ta lấy cái miếng trắng này ra, rồi ta rút cái này ra luôn, rút cái miếng đo chiều cao của vải ra luôn. Ta đã dùng tua vít mở khó hai cái con ốc này ra luôn, rồi ta sẽ thay lưỡi rất là bình thường, thay lưỡi mới vào.
Đó, các bạn nhớ để ý là xoay ngược theo giờ kim đồng hồ nha. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem video của mình.